Đây là câu chuyện về quê hương của Messi. Khó tin là giờ cuộc sống của nước này vất vả và bóng đá là niềm an ủi cho người Argentina. Những chiến thắng giúp họ tạm quên đi khó khăn, nhất là chức vô địch World Cup 2022. Tại sao Argentina lại là đất nước vỡ nợ nhiều nhất thế giới và từ một quốc gia siêu giàu bây giờ trở thành một quốc gia nghèo khó, cuộc sống còn vất vả hơn cả ở Việt Nam chúng ta? Đầu thế kỷ 20, Argentina từng là một trong khoảng 10 quốc gia giàu nhất thế giới, tính theo thu nhập bình quân đầu người. Có những năm thu nhập bình quân đầu người của nước này thậm chí cao hơn cả Đức, Pháp hay là Ý. Thủ đô Buenos Aires được mệnh danh là Paris của Nam Mỹ, với những con đường rộng thênh thang, nhà hát thì nguy nga, tàu điện thì hiện đại, phố xá thì sang trọng, chẳng khác gì châu Âu. Hàng triệu người từ Ý, Tây Ban Nha và nhiều nước khác đã vượt Đại Tây Dương để tìm cơ hội đổi đời tại vùng đất này. Và đó cũng là lý do chúng ta thấy người Argentina có một cái hình dáng rất là khác nhiều quốc gia Nam Mỹ khác. Thế nhưng nếu ngày ấy Argentina là biểu tượng của sự giàu có thì ngày nay nhắc đến quốc gia này, nhiều người lại nghĩ ngay đến một thành tích chẳng ai mong muốn, quốc gia vỡ nợ nhiều nhất thế giới. Tính từ khi độc lập vào năm 1816, Argentina đã 9 lần tuyên bố vỡ nợ quốc gia. Và đây là con số lớn hơn bất kỳ nền kinh tế lớn nào trên thế giới. Riêng vụ vỡ nợ năm 2001 với khoản nợ hơn 100 tỷ đô la Mỹ từng là vụ vỡ nợ lớn nhất lịch sử nhân loại vào thời điểm đó. Đến năm 2020, nước này lại tiếp tục tái cơ cấu khoản nợ hàng chục tỷ đô với các chủ nợ quốc tế. Lạm phát thì gần như trở thành một căn bệnh mãn tính. Có những giai đoạn cuối những năm 1980, giá cả tăng hơn 3.000% mỗi năm. Nghĩa là sáng mua một cái bánh mì, một suất ăn, chiều có thể đã tăng lên gấp nhiều lần. Gần đây hơn năm 2023, lạm phát tiếp tục vượt 200%, cũng thuộc nhóm cao nhất trên hành tinh. Đồng tiền của Argentina là đồng peso mất giá liên tục, đến mức người Argentina nhận lương xong là phải đi mua đồ ngay, bởi chỉ vài ngày sau là sức mua của số tiền ấy đã giảm đáng kể. Điều trớ trêu thì nằm ở chỗ, Argentina không phải là một quốc gia nghèo tài nguyên, trái lại đây lại là một trong những nước được thiên nhiên ưu đãi bậc nhất hành tinh. Vậy tại sao một đất nước từng giàu ngang ngửa các cường quốc phương Tây lại đi đến tình cảnh bi đát như ngày hôm nay? Trước hết, hãy nhìn vào địa lý. Thiên nhiên đã ưu ái Argentina đến mức nào? Quốc gia này có diện tích rộng gần 2,8 triệu km vuông, lớn thứ hai ở Nam Mỹ chỉ sau Brazil và diện tích này đứng khoảng thứ 8 trên thế giới. Nhưng điều đáng nói không chỉ nằm ở việc lớn mà chất lượng của đất cũng là rất tốt. Miền Trung Argentina là đồng bằng Pampas, một trong những vùng đất nông nghiệp màu mỡ nhất thế giới. Đất ở đây rất giàu dinh dưỡng, bằng phẳng như mặt bàn, trải dài hàng trăm nghìn km vuông. Người dân gần như là chẳng phải tốn quá nhiều công sức để cải tạo đất như nhiều quốc gia khác. Khí hậu cũng rất dễ chịu, không nóng như vùng xích đạo, không lạnh như Canada hay là Nga. Lượng mưa ổn định, phù hợp để trồng lúa mì, ngô, đậu tương và chăn nuôi gia súc quy mô lớn. Ngày nay, Argentina luôn nằm trong nhóm những nước xuất khẩu đậu tương, ngô, lúa mì hàng đầu thế giới. Đàn bò nước này còn đông hơn cả dân số. Thịt bò Argentina nổi tiếng đến mức nhiều đầu bếp coi đây là một trong những loại ngon nhất trên thế giới. Người Argentina cũng thuộc nhóm tiêu thụ thịt bò nhiều nhất trên thế giới. Bạn có thể xem câu chuyện này ở kênh Bình luận viên Hải Thanh Plus. Không chỉ có nông nghiệp, lòng đất Argentina còn chứa vô số kho báu. Miền Tây là dãy Andes với nhiều mỏ, đồng, vàng, bạc, khoáng sản quý. Xa hơn là dầu khí đá phiến ở khu vực được gọi là Vaca Muerta, được đánh giá thuộc nhóm lớn nhất trên thế giới. Các chuyên gia ước tính khu vực này có thể chứa hàng chục tỷ thùng dầu và hàng trăm nghìn tỷ feet khối khí tự nhiên. Đặc biệt, Argentina còn nằm trong vùng tam giác lithium nổi tiếng cùng Chile và Bolivia. Đây là khu vực sở hữu phần lớn trữ lượng lithium được biết đến của thế giới. Trong thời đại xe điện bùng nổ, lithium gần như trở thành vàng trắng, bởi pin của ô tô điện, điện thoại và nhiều thiết bị điện tử đều cần đến kim loại này. Nhìn vào những gì thiên nhiên ban tặng, nhiều người sẽ nghĩ Argentina hoàn toàn có thể giàu như là Úc hay là Canada. Và thực tế đã từng có lúc quốc gia này đúng là như vậy. Ít ai ngờ rằng chỉ vài chục năm sau, câu chuyện ấy lại đảo ngược hoàn toàn. Một câu hỏi bắt đầu xuất hiện, nếu thiên nhiên ưu ái như vậy, vì sao Argentina không trở thành một Úc hoặc là Canada thứ hai? Câu trả lời nằm ở chính những yếu tố mà đôi khi chúng ta không dễ thể hiện. Địa lý Argentina tuy rất đẹp nhưng cũng tồn tại những cái bẫy âm thầm. Và quan trọng hơn, những điểm yếu địa lý ấy lại kết hợp với chính sách kinh tế sai lầm kéo dài suốt hàng thập kỷ. Chúng đã biến một quốc gia từng giàu bậc nhất thế giới trở thành nền kinh tế khủng hoảng triền miên. Thoạt nhìn thì chúng ta sẽ thấy là Argentina gần như không có điểm yếu địa lý nếu chỉ nhìn vào bản đồ của mỗi nước này. Đất rộng, người thưa, khí hậu ôn hòa, thiên nhiên không quá khắc nghiệt, tài nguyên phong phú, bờ biển dài gần 5.000 km như đã nói. Nhưng nếu nhìn rộng ra, nhìn cả bản đồ thế giới thì Argentina cũng có điểm yếu địa lý. Điều đầu tiên là quốc gia này quá xa. Argentina gần như nằm tận cùng phía nam của châu Mỹ. Muốn đưa hàng hóa sang châu Âu, tàu phải vượt hơn 11.000 km Đại Tây Dương.
bán hàng sang Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, khoảng cách còn lên đến gần 20.000 km. Có thể nói là xa lắc xa lơ. Ngay cả sang bờ Tây nước Mỹ cũng phải đi khoảng 10.000 km. Đi đâu cũng xa, thành ra giá cả lúc nào cũng tăng. Một điểm yếu khác là dân cư phân đối cực kỳ mất cân bằng. Argentina có hơn 47 triệu người dân, nhưng gần 40% dân số lại tập trung quanh vùng đô thị của Buenos Aires. Trong khi đó, miền Nam rộng mênh mông với diện tích lớn hơn rất nhiều quốc gia châu Âu, nhưng dân cư lại cực kỳ thưa thớt. Thế là điều này khiến chi phí xây dựng đường bộ, đường sắt, điện, internet, bệnh viện hay trường học, nói chung là điện, đường, trường trạm, chi phí xây dựng đều rất cao. Nhà nước phải bỏ rất nhiều tiền để phục vụ một số lượng dân cư rất ít. Từ cực Bắc xuống cực Nam dài khoảng 3.700 km, tương đương với đường từ Hà Nội sang tận Ấn Độ. Việc quản lý một lãnh thổ kéo dài như vậy chưa bao giờ là chuyện đơn giản. Nhưng nghịch lý lớn nhất của Argentina lại nằm chính ở lợi thế nổi tiếng nhất của họ, đó là đất quá màu mỡ. Nghe rất vô lý, bởi khi một quốc gia có nhiều đất màu mỡ như vậy thì lại tốt chứ sao? Đất quá màu mỡ nên họ phụ thuộc vào duy nhất một thứ, đó là nông nghiệp. Thịt bò, lúa mì, ngô, đậu tương và các sản phẩm nông nghiệp gần như là chủ lực kinh tế của Argentina. Và những cái này thì nó rơi vào một bài toán, đó là được mùa thì mất giá hoặc là được giá thì mất mùa. Và kinh tế Argentina lại phụ thuộc vào lượng tiêu dùng của thế giới, phụ thuộc vào rất nhiều thứ trên thế giới và nó bấp bênh. Địa lý thì cũng không phải là nguyên nhân duy nhất, nhưng mà địa lý khi mà nhìn vào thì hay khuếch đại những sai lầm. Bởi vì chúng ta cũng đặt một số câu hỏi, ví dụ như là Úc cũng xa thế giới, Canada cũng rất rộng, Brazil cũng xuất khẩu nông sản. Vậy sao họ không vỡ nợ liên tục như Argentina? Câu trả lời là địa lý chỉ tạo ra thử thách, mà con người Argentina mới là người quyết định tất cả, bởi vì họ làm ăn quá sai lầm. Trong suốt nhiều thập kỷ, Argentina gần như mắc phải tất cả những sai lầm kinh tế nghiêm trọng và kinh điển nhất. Khi ngân sách thiếu tiền, thay vì cắt giảm chi tiêu, thì nhiều chính phủ Argentina lại tiếp tục vay nợ. Khi vay khó hơn, họ in thêm tiền. Tiền in càng nhiều thì lạm phát càng tăng. Lạm phát tăng khiến đồng peso mất giá. Đồng peso mất giá khiến người dân mất niềm tin. Người dân mất niềm tin thì đổ xô đi mua đô la Mỹ. Thì ngân hàng trung ương lại phải dùng dự trữ ngoại tệ để giữ tỷ giá. Dự trữ lại giảm thì nhà đầu tư lại lo ngại. Chi phí vay nợ tăng rồi lại phải vay thêm. Nó giống như cái câu chuyện hiểu rất đơn giản như thế này. Một người đang dùng thẻ tín dụng nhưng mà không đủ khả năng mà chi trả cho khoản nợ cuối tháng, rồi lại tiếp tục mở thêm thẻ mới để trả khoản nợ cũ. Đó cũng là lý do vì sao cùng sở hữu tài nguyên dồi dào, có quốc gia trở thành cường quốc giàu có, còn Argentina lại nhiều lần rơi vào khủng hoảng. Bây giờ hãy hình dung trong quy mô gia đình cho dễ hiểu hơn. Hãy hình dung một gia đình kiếm được 30 triệu đồng mỗi tháng nhưng lại chi đến 40 triệu. Thay vì cắt giảm chi tiêu ở tháng tiếp theo thì họ vẫn chi tiêu 40 triệu, thậm chí là chi tiêu hơn. Tháng sau vẫn chi 40 triệu và lại vay tiếp. Ban đầu thì mọi thứ có vẻ ổn vì ngân hàng vẫn cho vay. Nhưng sau nhiều năm số nợ ngày càng phình to, tiền lãi cũng tăng lên. Đến một lúc nào đó ngân hàng nói không cho vay nữa. Khi ấy gia đình không còn đủ tiền trả nợ và chính thức vỡ nợ. Argentina đã 9 lần đi vào con đường như vậy. Mỗi lần như vậy thì người dân lại xuống đường và chính phủ Argentina từng có giai đoạn chỉ trong vài tuần thay tới 5 tổng thống. Đồng peso bị thả nổi, mất giá rất mạnh và nhiều giai đoạn gần như không thể tìm ra lối thoát. Đó cũng là cái giá lớn nhất mà Argentina phải trả. Không chỉ là những con số nợ công hay lạm phát mà là sự mất niềm tin. Người dân không muốn giữ tiền, các doanh nghiệp không muốn làm ăn bởi vì làm ăn bây giờ rất khó khăn. Khi niềm tin vào đồng tiền, vào ngân hàng và vào chính sách kinh tế bị suy giảm, việc phục hồi sẽ khó hơn rất nhiều so với việc xây lại một cây cầu hay là một con đường. Vậy Argentina có thể giàu trở lại hay không? Đây có lẽ là câu hỏi mà không chỉ ở gần 50 triệu người Argentina mà cả thế giới đều đang theo dõi. Nếu mà họ giàu lại và tiến bộ rồi là đạt vinh quang như cái cách đội tuyển Argentina vô địch World Cup thì ai cũng vui. Sau nhiều thập kỷ khủng hoảng, cuối năm 2023, Tổng thống Javier Milei lên nắm quyền với lời hứa sẽ thực hiện một cuộc đại phẫu chưa từng có đối với nền kinh tế Argentina. Hãy cùng chờ đợi. Con đường phía trước vẫn còn rất dài. Argentina vẫn gánh khoản nợ khổng lồ, đồng peso vẫn còn rất yếu. Tỷ lệ nghèo vẫn ở mức cao và nền kinh tế vẫn phụ thuộc khá nhiều vào xuất khẩu nông sản cùng với giá hàng hóa của thế giới. Nhưng nếu có một điều mà câu chuyện Argentina dạy cho thế giới thì đó là thiên nhiên có thể ban tặng một quốc gia đất đai màu mỡ, dầu khí, tài nguyên, khoáng sản nhưng không thể ban tặng một nền kinh tế khỏe mạnh. Sự giàu có lâu dài không nằm ở việc sở hữu bao nhiêu tài nguyên mà nằm ở cách quản lý những tài nguyên ấy. Suy cho cùng, yếu tố quan trọng nhất chính là con người. Argentina từng là minh chứng cho việc một đất nước có thể đi từ đỉnh cao của sự thịnh vượng xuống vực sâu khủng hoảng. Và giờ đây, họ cũng đang hy vọng sẽ trở thành một minh chứng ngược lại. Từ đáy vực có thể từng bước đứng dậy nếu đủ kiên trì và thay đổi. Hy vọng quê hương của Messi sẽ sớm trở lại.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.